Hello everyone, my name is Vic. I'm from TDPET 2019 class. Today I will read and translate the story Give Time to Our Family. Now let's start. Give time to our family. After 21 years of marriage, my wife wanted me to take another woman out to dinner and a movie. She said, I love you, but I know this other man loves you and would love to spend some time with you. The other man that my wife wanted me to visit was my mother, who has been a widow for 19 years, but I only visit her occasionally. That night, I called to invite her to go out for dinner and a movie. What's wrong? Are you well? She asked. I thought that it would be I thought I thought that it would be pleasant to spend some time with you. I responded. Just the two of us. She thought about it for a moment and then said, I work like that very much. When I arrived at her house, she waited at the door with her coat on. She had curled her hair and was wearing the dress that she has worn to celebrate her last wedding anniversary. I told my friends that I was going out with my son and they were impressed. She said, as she got into the car, they can wait to hear about our night. Sau 21 năm chung sống, vợ tôi muốn tôi đưa một người phụ nữ khác đi ăn tối và xem phim. Cô ấy nói, em rất yêu anh, nhưng em biết người phụ nữ này cũng rất yêu anh và muốn dành thời gian với anh. Người phụ nữ mà vợ tôi nói đến đó chính là mẹ tôi, người đã có phụ được 19 năm. Nhưng tôi chỉ thỉnh thoảng thăm bè. Tối đó, tôi gọi điện rủ bè đi ăn tối và xem phim. Sao vậy? Con khỏe chứ? Bà ấy hỏi. Con nghĩ sẽ rất vui nếu hẹn gặp riêng mẹ. Tôi trả lời, chỉ có hai mẹ con. Bà ấy nghĩ về điều đó một lúc và sau đó nói, mẹ rất điều đó, mẹ rất thích điều đó. Khi tôi đến nhà bà ấy đã ở bà ấy đã đợi ở cửa với cái áo khoác trên người, uốn tóc và mặc chiếc váy mà bà đã mặc vào ngày kỷ niệm ngày cưới lần cuối cùng. Mẹ nói với bạn mẹ rằng mẹ sẽ đi chơi với con trai và họ rất ngạc nhiên. Bà nói khi bước vào xe, họ nóng lòng muốn nghe về buổi tối của chúng ta. We went to a restaurant that, although not very elegant, was very nice and cozy. My mother took my arm as if she was a first lady. As we were reading the menu, I lifted my eyes and saw my mom staring at me. It, it was I who used to read the menu when you were small. She said, she said, then it's time you relax. It's time, then it's time you relax and let me return the favor. I responded. During the dinner, we had an agreeable conversation. It was nothing extraordinary, but catching up on recent events of each other's lives. It was very enjoyable for the pair of us. We talked so much that we missed the movie. As we arrived at her house later, she said, I will go with you again, but only if you let me invite you. I agreed. How was your dinner late? How was your dinner day? Asked my wife when I got home. Very nice. Was more fun than I could have imagined, I answered. Khi chúng tôi đến một nhà hàng tuy không sang trọng nhưng rất đẹp và ấm cúng. Mẹ tôi khoác tay tôi như thể bà là một đệ nhất phu nhân. Khi chúng tôi đang đọc thực đơn, tôi ngước mắt lên và thấy mẹ tôi đang nhìn chằm chằm vào tôi. Chính mẹ là người đã đọc thực đơn khi con còn nhỏ, bà nói. Vậy nên đã đến lúc mẹ nên thư giãn và để con trả ơn. Tôi đáp lại. Trong bữa tối, chúng tôi đã có một cuộc trò chuyện rất đồng thuận, không có gì đặc biệt. Chị tranh thủ kể về những chuyện gần đây của cả hai chúng tôi. Chúng tôi nói nhiều đến mức bỏ lỡ bộ phim. Khi chúng tôi về đến nhà mẹ sau đó, bà nói mẹ sẽ đi chơi với con một lần nữa, chỉ khi con để cho mẹ mời con. Tôi đã đồng ý. Buổi hẹn ăn tối của anh như thế nào? Vợ tôi hỏi khi tôi về đến nhà. Rất tuyệt, vui hơn nhiều so với những gì anh có thể tưởng tượng. Tôi trả lời. A few days later, my mother died from a massive heart attack. It happened so suddenly that I didn't have a chance to do anything for her. Sometime later, I received an envelope with a copy of a restaurant receipt from a same place mother and I had dinner.
tech nose said. I paid this bill in advance. I wasn't sure that I could be there, but nevertheless, I paid for two places, one for you and the other for your wife. You will never know how much that night means to me. I love you, son. Call your mother. Tell her you love her. Remember, you are the only one. You are the only person who knows what her heart sounds like from the inside. Um, Vài ngày sau, mẹ tôi qua đời vì một cơn đau tim. Mọi chuyện xảy ra quá đột ngột nên khiến tôi không có cơ hội làm gì cho bà ấy. Một thời gian sau, tôi nhận được một phong bì có bạn xe biên lai nhà hàng từ cùng một nơi mà mẹ tôi và tôi dùng bữa. Khi một ghi chú đính kèm. À, Mẹ đã thanh toán trước bữa hóa đơn này. Mẹ không chắc rằng mình có thể ở đó, nhưng tuy nhiên mẹ đã thanh toán cho hai phần ăn, một là cho con, một là cho vợ con. Con sẽ không bao giờ biết được buổi tối hôm đó có ý nghĩa như nào đối với mẹ. Mẹ yêu con trai. Hãy gọi cha mẹ của bạn, nói với bà ấy bạn yêu bà ấy. Hãy nhớ rằng bạn là người duy nhất có thể cảm nhận được trái tim của bà ấy. So, let's go to the summary about the observation we have. The story is about the conversation between mother and her son after a long time no see. Về nội dung của bài, câu chuyện kể về cuộc trò chuyện giữa người mẹ và con trai cô ấy sau một thời gian dài không gặp. Analysis. Mother feels very happy. She feels that the conversation with her son is the most wonderful and meaningful thing she has received. Người mẹ cảm thấy rất hạnh phúc. Cô ấy cảm thấy rằng cuộc trò chuyện với người con của mình là một điều rất tuyệt vời và ý nghĩa, là một điều tuyệt vời và ý nghĩa nhất mà cô ấy có thể nhận được. Conclusion. Call your mother, tell her you love her. Remember, you are the only person who knows what her heart sounds like from the inside. Như gọi cha mẹ của bạn, nói với bà ấy rằng bạn yêu bà ấy. Hãy nhớ rằng bạn là người duy nhất có thể cảm nhận được trái tim của bà ấy. So, this is the end. Thank you for listening.